Bây giờ lên khu chung cư của một chị Việt Nam, bạn của chị đi đằng trước. Và khu chung cư này thì mới xây các bạn ạ. Đây, chung cư mới xây cũng rất là sạch sẽ và hiện đại như thế này. Và bây giờ review cho các bạn chung cư ở Hàn Quốc mới xây xem nó như thế nào. Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay em sẽ giới thiệu đến các bạn chung cư tại Hàn Quốc và giá thuê chung cư. Xem là ở Hàn Quốc thì thuê nhà như thế nào và giá thuê là bao nhiêu tiền. Mọi người muốn thuê nhà ở Hàn Quốc thì chúng ta nên làm những cái công việc gì. Và bây giờ em và chị gái sẽ lên nhà chung cư và review đến mọi người nhé. Thang máy mới xây cho nên là khá là hiện đại và đi lại cũng rất là dễ dàng. Đi mấy vòng. Wow, chung cư ở đây nhiều phòng thật đấy. Chung cư nhà em có 2 phòng, 1 tầng. Chung cư này thì 1 tầng nhiều phòng. Hello hello. Xin chào cả nhà. Con gái ơi, xin chào xin chào. Wow, dễ thương quá đi. Và ở đây các bạn thấy chung cư này chỉ có khoảng 65 mét vuông thôi, 2 phòng ngủ và 1 nhà vệ sinh. Chung cư này thì bây giờ đang có một chị Việt Nam sống cùng với 3 người con, 1 cô con gái và 2 cậu con trai. Chị người Việt Nam sống ở đây là mẹ đơn thân cho nên là được nhà nước hỗ trợ rất là nhiều. Và đây là cái giấy hỗ trợ mà được cử đợt này. Hiện nay thì chị và các con được nhận hỗ trợ 1 tháng là khoảng 2.500.000 won, tương đương với 50 triệu Việt Nam đồng. Vì có 2 cậu con đang đi học cùng với 1 cô con gái nhỏ cho nên là các cái chi phí cũng khá là nhiều. Và hiện nay thì chị không thể đi làm được tại vì phải chăm con nhỏ cho nên là được hỗ trợ, cũng rất là vất vả. Và hôm nay thì các chị em đến đây nhuộm tóc và cùng trò chuyện, làm quen, nói chuyện rất là vui vẻ mọi người ạ. Ở Hàn Quốc thì những gia đình chỉ có 1 cha hoặc là 1 người mẹ thì sẽ được hỗ trợ rất là nhiều, đặc biệt là có nhiều con nhỏ. Đất nước Hàn Quốc bây giờ dân số già cho nên là có nhiều con nhỏ sẽ được ưu tiên và được hỗ trợ rất là nhiều. Hiện nay thì cái nhà chị Việt Nam đang sống này diện tích 65 mét vuông, giá thuê là 70 triệu won trong vòng 2 năm. Ở Hàn Quốc thì hiện nay có 2 kiểu thuê nhà chính. Thứ nhất là thuê nhà trả tiền theo tháng, cũng giống như ở Việt Nam. Các bạn ở tháng nào thì trả tiền tháng đó và các bạn phải đặt cọc một số tiền đảm bảo. Cách thứ hai đó là thuê nhà theo năm. Thuê nhà theo năm thì các bạn đặt vào một số tiền rất là lớn cho chủ nhà và trong vòng 2 năm các bạn ký hợp đồng ở căn nhà này, các bạn không phải trả thêm những cái chi phí khác mà chỉ trả những cái sinh hoạt phí như là phí quản lý này, ở đây thì có phí điện, phí nước, phí ga. Như căn chung cư mới mà chị Việt Nam đang thuê ở đây là 65 mét vuông và thuê hợp đồng 2 năm. Giá thuê là 1.400.000 won. Do chị ấy là gia đình mẹ đơn thân cho nên là được nhà nước hỗ trợ 50% phí thuê. Chị ấy phải đặt vào cho thuê nhà là 70 triệu won, tương đương với 1.400 triệu Việt Nam đồng. Nếu mà căn nhà này các bạn định thuê trả tiền theo tháng thì 1 tháng tương đương với khoảng 600 cho tới 650.000. Các chị em bây giờ gặp nhau thì đa số toàn là người làm về bên tóc các bạn ạ. Vì vậy là tự nhuộm ở nhà, thứ nhất là tiết kiệm chi phí, thứ hai là có thể làm được những kiểu đầu mà mình thích, nhuộm những cái màu mà mình muốn nhuộm. Vậy thì thuê nhà ở Hàn Quốc thì cũng có rất là nhiều những cái điều kiện. Khi mà các bạn muốn thuê nhà các bạn cũng phải ký hợp đồng. Vậy thì những người bất hợp pháp tại Hàn Quốc thì ký hợp đồng rất là khó khăn. Vì vậy đa số là họ phải nhờ những người quen biết tại Hàn Quốc, những người mà hợp pháp họ ký hợp đồng cho. Hiện nay thì ở Hàn Quốc những căn chung cư mới như thế này thì giá nó hơi cao các bạn ạ. Các bạn có thể tìm một số những cái căn chung cư lâu rồi, cũ rồi thì giá nó cũng rẻ hơn một chút. Và nếu các bạn thuê theo tháng thì cũng tùy chủ, có chủ thì cũng bắt các bạn đặt cọc. Hiện nay thì những cái nhà nhỏ nhỏ một chút thuê theo tháng thì các bạn cũng phải cọc khoảng 3 triệu won tới 5 triệu won. Vì vậy một số bạn mà muốn thuê nhà cho mình thì cũng phải sẵn có một số tiền. Nếu các bạn không có tiền đặt cọc thì nhiều chỗ họ không có cho thuê đâu.
Những bạn mà mới sang Hàn mà đi làm chưa có chỗ ở hay là không biết thuê như thế nào, các bạn có thể tìm môi giới. Những người môi giới thì họ có quan hệ rộng, họ có thể thuê nhà cho các bạn và các bạn chỉ cần trả tiền nhà thôi. Thường thì những bạn mà đi làm lao động ấy, thuê nhà giá rẻ thì hiện nay giá một cái căn phòng khép kín khoảng 8-10 mét vuông thì giá là 250 cho tới 300 ngàn won. Nếu mà các bạn không biết tìm phòng rồi là khó khăn trong cái việc tìm nhà thuê, các bạn có thể đến những cái chỗ làm bất động sản, người ta gọi là trung tâm môi giới bất động sản đó. Những cái nơi đó thì họ sẽ giới thiệu cho các bạn những căn nhà họ đang cho thuê, cách thuê nhà, thủ tục thuê, cách ký hợp đồng và những cái điều kiện mà các bạn có thể thuê nhà. Vậy thì bạn nào muốn thuê nhà thì cũng phải biết tiếng Hàn một chút mới có thể thuê được. Nhà bây giờ nó đang xây. Bây giờ em xuống dưới. Thang máy thì cũng khá là rộng, rộng hơn cả thang máy chung cư nhà em. Chung cư nhà em thì ở một tầng chỉ có 2 phòng thôi, còn ở đây một tầng nhiều phòng. Và đây chung cư này đi ra ngoài cũng rất là đẹp cảnh. Chung cư mới cho nên là cây cối họ vẫn đang chống cọc như thế này. Như các bạn thấy thì đây chung cư này cũng rất là mới và bãi đỗ xe thì khá là rộng. Ngoài ra thì các cái phần tiện ích ở đây cũng rất là phong phú và tiện lợi. Đây là có những cái khu vui chơi cho trẻ em. Rồi bên cạnh thì có những nơi để xe đạp. Những cái khu tiện ích như là chòi nghỉ rồi bãi đỗ xe, cảnh quan cũng khá là phong phú và rất là rộng. Bây giờ nhiều khu đất nó đắt đấy các bạn, họ xây nhà rất là sát, rồi những cái khu vực vui chơi cảnh quan rất là ít. Tuy nhiên thì những cái khu mà nó ở ngoài rìa thành phố một chút, đất nó rộng rãi rồi giá đất nó không phải quá là đắt đấy, người ta xây cũng rộng hơn. Vì vậy nhiều người họ cũng chọn đi ra những cái khu bên ngoài mua nhà hoặc là thuê. Nhà ở đây thì mua hoặc là thuê rất là nhiều. Và đây các bạn thấy chung cư họ xây cũng khá là cao. Đây là chim bồ câu đây. Chim bồ câu ở đây thì nó cũng rất là thân thiện và không sợ người. Chim này là chim cu hay sao ấy. Chim cu gáy các bạn ạ, phải chim bồ câu. Những khu tiện ích ở bên này thì rộng hơn, đẹp hơn một chút. Ví dụ như các bạn mà ở nhà trong những cái chung cư ở khu vực này thì đều có thể sử dụng được những cái tiện ích chung ở đây. Rất là rộng rãi và thoải mái. Và sau khi đi chơi ở nhà chị Việt Nam thì bây giờ chồng em lên đón. Ngáp cái gì vậy chồng? Sao lại ngáp? Chắc là vừa mới đi làm xong rồi mệt các bạn ạ. Chồng em vừa mới đi dậy xong rồi bây giờ ra đón vợ về. Vợ thì sang bên này đi chơi, xong rồi chồng sang bên này đón. Từ cái nơi chồng em làm việc đến đây thì chắc là cũng đi mất khoảng 20-30 phút. Cũng khá là xa. Tuy nhiên thì vợ gọi đến đón cho nên là cũng rất là vui vẻ và cũng không kêu ca gì. Được cái khá là dễ thương các bạn. Hôm nay thời tiết cũng rất là mát mẻ. Vợ chồng em thì chắc là hôm nay buổi tối không có ra ruộng, sẽ ở nhà và nấu ăn, thưởng thức những cái món ăn rất là đơn giản tại nhà thôi. Và bây giờ em và chồng sẽ đi về đây. Ngày hôm nay rất là vui chia sẻ đến các bạn một ngày đi chơi cùng với một số chị Việt Nam và chia sẻ thêm một số những cái cuộc sống tại Hàn Quốc. Hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Và đây là thành phố nơi em sống mọi người ơi. Thành phố tuy khá là nhỏ nhưng rất yên bình và sạch sẽ.